Minasan, konnichiwa, Nhật ngữ Hoa Sen xin kính chào tất cả quý bạn và các vị. Làm thế nào chúng ta có thể giới thiệu được cho người khác biết về sở thích của mình? Mẫu câu hôm nay sẽ giúp các bạn điều đó nhé. Mẫu câu shumi wa, động từ thể từ điển cộng koto desu. Ý nghĩa sở thích của tôi là động từ. Dùng để mô tả một sở thích của bản thân hoặc hỏi người khác về sở thích của họ. Shumi wa chiri desu, sở thích của tôi là câu cá. Shumi wa shashin o toru koto desu, sở thích của tôi là việc chụp ảnh. Shumi wa hon o yomu koto desu, còn sở thích của tôi là đọc sách. Minasan no shumi wa nan desu ka? Kotai wa commento shite kudasai. Sở thích của các bạn là gì vậy? Hãy để lại câu trả lời dưới dòng bình luận nhé. Saigo made mite arigatou gozaimashita. Chane.